Đã đến lúc chúng ta cần nhìn nhận những công cuộc giải cứu nông sản không còn đem lại hiệu quả như kỳ vọng. Tiêu thụ thì phải gắn với năng lực sản xuất và nhu cầu của thị trường, chứ không phải đơn thuần là tình thương của cộng đồng. Thưa tiến sĩ Tùng ạ, ông có thể cho biết là những hệ lụy nào sẽ xảy ra nếu như chúng ta tiếp tục dựa vào những việc được gọi là giải cứu ạ? Xét về góc độ kinh tế thì rõ ràng giải cứu đôi khi nó làm cho những cái hộ sản xuất ấy thì họ có thể là trông chờ vào hoạt động đấy mà chịu cái khó khăn cho việc họ phải xác định được cái kế hoạch về mặt thị trường trước. Chẳng hạn như là để sản xuất ra một sản phẩm thì họ phải biết là cái sản phẩm đó bán cho ai, bán như thế nào, tùy theo cái quy mô của sản phẩm của họ như thế nào đó để có thể là họ xây dựng các cái chiến lược tiếp cận thị trường trước khi họ thực hiện các hoạt động sản xuất. Như Bộ trưởng Lê Minh Hoan hôm rồi cũng phát biểu, tức là cái nông sản này để chúng ta nâng niu chứ không phải để giải cứu, tức là chúng ta phải xác định ra cái sản phẩm của mình, chúng ta trân trọng cái sản phẩm của mình để từ đó mà chúng ta đầu tư tâm huyết vào phát triển cái sản phẩm đó để đáp ứng cái nhu cầu của thị trường chẳng hạn. Vâng, rõ ràng chúng ta thấy là việc giải cứu nông sản thì nó không phải là cái giải pháp lâu dài đúng không ạ? Nó chỉ là giải pháp trước mắt thôi. Chúng ta cũng thấy rõ rằng hiện nay thì cái dịch Covid cũng đã gây ra cái ảnh hưởng rất lớn đối với nền kinh tế của chúng ta và đặc biệt với sản xuất nông nghiệp. Vậy ông có thể cho biết là những bất cập cũng như là đứt gãy nào trong chuỗi giá trị đã và đang khiến cho việc tiêu thụ nông sản chưa đem lại hiệu quả? Thực tế hiện nay thì rõ ràng vấn đề Covid thì rất nhiều địa phương họ sản xuất ra sản phẩm nhưng vấn đề là tiêu thụ gặp nhiều khó khăn. Tức là đặc biệt là trong 2020 thì chúng ta có thể chưa thấy rõ nhưng mà chúng ta thấy rất rõ về các cái tác động tiêu cực từ Covid ở năm 2021 này, đặc biệt là trong các cái chuỗi giá trị xuất khẩu. Bởi vì rõ ràng cái yếu tố đầu tiên trong năm nay thì là cái chi phí logistics vận chuyển để xuất khẩu hàng hóa là rất cao, tức là theo tôi khảo sát một số doanh nghiệp thì chi phí thậm chí tăng đến 4 đến 5 lần so với những thời điểm trước khi xảy ra Covid. Chính vì vậy nên rất khó cho họ trong việc thực thi các cái hợp đồng để tiêu thụ sản phẩm, đặc biệt là các cái mặt hàng mà xuất khẩu đòi hỏi là vận chuyển đường thủy với khoảng cách xa, chẳng hạn là xuất khẩu sang thị trường EU hoặc Mỹ chẳng hạn, do cái chi phí vận chuyển rất cao. Chính vì vậy nên là rất nhiều cái chuỗi giá trị nó không vận hành một cách bình thường được, hoặc là nhiều cái doanh nghiệp thậm chí phải dừng lại một số cái hợp đồng xuất khẩu do cái việc sản xuất ra không đáp ứng được chi phí. Thậm chí tôi biết một số doanh nghiệp thậm chí họ chấp nhận bồi thường hợp đồng, bởi vì rõ ràng nếu mà xuất khẩu đi thậm chí còn thua lỗ hơn rất nhiều. Đấy là một cái khó khăn trong điều kiện Covid và xét về mặt chi phí vận chuyển. Ngoài ra thì rõ ràng cũng chính vì Covid nên là nó cũng bộc lộ một số cái điểm yếu của các doanh nghiệp xuất khẩu, đặc biệt một số doanh nghiệp ở Việt Nam ấy, từ việc tổ chức sản xuất, tức là tổ chức thị trường cũng như là logistics cũng như các hoạt động trao đổi mua bán với nước ngoài, hoặc là tìm hiểu kỹ các cái quy định của nước ngoài trong việc nhập khẩu hàng hóa chẳng hạn, thì nó các cái thông tin đấy nó đòi hỏi các doanh nghiệp xuất khẩu phải tiếp cận và có các cái cập nhật về mặt thị trường. Hiện nay một trong những cách làm sáng tạo trong tiêu thụ nông sản đó chính là ứng dụng khoa học công nghệ, như là việc đưa sản phẩm lên sàn thương mại điện tử. Vậy ông nghĩ như thế nào về điều này, và để người nông dân có thể mạnh dạn và ứng dụng công nghệ một cách rộng rãi thì cần phải có những cái hỗ trợ như thế nào ạ? Tôi rất đồng ý với quan điểm này, tức là vấn đề bây giờ để thực sự là vấn đề công nghệ và chuyển đổi số hiện nay, theo tôi đấy chính là cái cứu cánh cho sản xuất nông nghiệp hiện nay. Rõ ràng trong điều kiện hiện nay sản xuất chúng ta còn nhỏ lẻ, manh mún, như vậy là nếu mà trong trường hợp mà chúng ta không ứng dụng công nghệ thì cái chi phí giao dịch, chi phí trong việc tổ chức sản xuất là rất cao. Chính vì vậy nên là chúng ta phải đẩy mạnh việc ứng dụng khoa học công nghệ và công nghệ số vào hoạt động sản xuất nông nghiệp, từ việc tổ chức sản xuất cũng như việc xây dựng các kênh phân phối. Chẳng hạn tôi làm việc với một số doanh nghiệp thì họ đã xây dựng các cơ chế để có thể xác định được cái truy xuất nguồn gốc sản phẩm từ khâu sản xuất đến tiêu thụ cuối cùng, để tạo cái niềm tin của khách hàng trong điều kiện mà cái doanh nghiệp đấy họ sản xuất ra cái sản phẩm chất lượng chẳng hạn. Đấy là một cái tín hiệu tốt. Thì cái đấy chỉ có công nghệ số mới có thể là thực hiện được và tạo cái sự tin tưởng của khách hàng đối với sản phẩm. Cái yếu tố thứ hai thì là hiện nay thì rất nhiều, kể cả các nghị quyết trung ương hoặc là các cái chính sách địa phương đều khuyến khích việc phát triển kinh tế hợp tác và phát triển các hợp tác xã. Thì rất nhiều các hợp tác xã, tôi quan sát thì có một số thì có lớp trẻ tham gia, nhưng đa số thì các bác có tuổi.
Chính vì vậy nên là có nên nhiều cái ý kiến cho rằng việc mà ứng dụng kỹ thuật số trong các hợp tác xã đôi khi gặp khó khăn, nhưng mà tôi nghĩ là chỉ cần một người trong đấy có khả năng, có năng lực và được đào tạo, được hỗ trợ của nhà nước để đào tạo, tăng cường năng lực cho họ thì họ có thể giải quyết hoàn toàn các cái khâu trong hợp tác xã, từ việc ví dụ kế toán bán hàng, việc thực hiện các hoạt động marketing online chẳng hạn, họ sử dụng các sàn giao dịch điện tử để thúc đẩy việc tiêu thụ sản phẩm. Người nông dân hiện nay thì không chỉ áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất để nâng cao cái giá trị nông sản, để có những cái sản phẩm an toàn và chất lượng nữa, mà cần phải chuyển đổi, đúng không ạ, trong tư duy để tiếp cận với công nghệ, với khoa học, để làm sao mà chúng ta tạo ra một cái chuỗi giá trị thông minh. Những cái sản phẩm đó sẽ được truy xuất nguồn gốc một cách minh bạch, đúng không ạ? Không để khi mà mình đưa cái sản phẩm ra thế giới thì người ta sẽ biết là cái sản phẩm mình như thế nào, quy trình ra sao. Vâng, tôi thấy là hiện nay các địa phương cũng đang chủ động cho và có sự chuẩn bị rất kỹ để ứng phó với cái tình hình mới. Vậy ông có nghĩ như vậy không ạ? Tôi nghĩ rằng các địa phương hiện nay cũng bắt đầu tích cực, thì có hai yếu tố, tức là thứ nhất là các cái chiến lược chính sách của Trung ương đã bắt đầu đề cập đến việc các địa phương phải tích cực chủ động trong việc ứng phó và thích ứng với gọi là bình thường mới, tức là sau dịch Covid hoặc là vấn đề biến đổi khí hậu ở các địa phương đấy. Tuy nhiên tôi cần nhấn mạnh là chúng ta cũng các địa phương cũng cần phải chủ động hơn nữa để chúng ta có cái kế hoạch sản xuất và có cái chiến lược sản xuất dài hạn, thay vì chúng ta phản ứng rời rạc trong từng tình huống, điều kiện cụ thể, và chúng ta phải có cái chiến lược và có các cái chiến thuật trong từng giai đoạn cụ thể, các cái chính sách trong từng giai đoạn cụ thể để đối phó với tình hình, và chúng ta thực hiện các hoạt động chẳng hạn như là chúng ta dự báo được các tình hình để có cái chiến lược chủ động trong việc đó, thì tôi nghĩ là nó sẽ hiệu quả hơn và tạo ra cái giá trị và tạo sự lan tỏa mạnh hơn trong xã hội và tạo ra cái thu nhập tốt hơn cho cái địa phương cũng như người dân địa phương. Vâng, thưa ông, một câu hỏi nữa là để tăng tính bền vững cho hệ thống thực phẩm ấy, thì theo ông cần phải có sự hỗ trợ như thế nào ạ? Hệ thống thực phẩm sẽ là tiếp tục được mối quan tâm trong thời gian tới, đặc biệt là trong điều kiện mà chúng ta gặp phải rất nhiều vấn đề liên quan vấn đề an toàn thực phẩm chẳng hạn, thì rất nhiều trường hợp mà hộ nông dân sản xuất ra sản phẩm cái sản phẩm đấy không an toàn, không đáp ứng được nhu cầu thị trường, thậm chí gây hại cho người tiêu dùng, hoặc là không thể đáp ứng được tiêu chuẩn của cái thị trường xuất khẩu chẳng hạn. Đấy là một cái thiệt thòi lớn cho nông dân. Thì gần đây vừa hôm qua thôi có một cái đối thoại quốc gia lần thứ nhất về hệ thống thực phẩm, thì cái tiêu đề của cái đối thoại đấy tôi thấy rất hay, tức là minh bạch, trách nhiệm và bền vững. Minh bạch ở đây là chúng ta phải truy xuất được cái nguồn gốc của sản phẩm đó để đảm bảo rằng một cái sản phẩm sản xuất ra thì cái sản phẩm đấy phải là an toàn. Khi người tiêu dùng sử dụng nó thì cái phải an toàn cho sức khỏe, an toàn cho cộng đồng. Cái thứ hai là trách nhiệm. Ý ở đây là trách nhiệm của người sản xuất và kể cả trách nhiệm của người tiêu dùng nữa. Tức là người sản xuất ra phải có trách nhiệm tạo ra cái sản phẩm an toàn đó, và bản thân người tiêu dùng phải sẵn sàng chấp nhận chi trả nếu một cái sản phẩm an toàn, để đảm bảo cho cái lợi ích tối thiểu của người sản xuất ra thì họ mới sẵn sàng cái sản xuất sản phẩm đó, thì khi đó người sản xuất bắt đầu mới yên tâm sản xuất cái sản phẩm đó. Bởi vì rõ ràng trong điều kiện hiện nay thì chúng ta chẳng hạn như là sản xuất cái sản phẩm sinh thái hữu cơ, thì cái giai đoạn đầu thường là cái năng suất nó thấp và cái đầu tư lớn, đặc biệt là cái công lao động. Nhưng mà dần dần trong cái sản xuất hữu cơ đấy, sản xuất sinh thái đấy, thì cái năng suất tăng dần và thậm chí tiếp cận với cái năng suất mà sử dụng các loại phân bón vô cơ đấy. Chính vì vậy nên là nếu trong giai đoạn đầu chúng ta cần có cái cơ chế chính sách để cho các cái hộ nông dân chuyển đổi sản xuất từ sản xuất truyền thống, canh tác truyền thống sử dụng phân bón hóa học, phân thuốc trừ sâu nhiều, chuyển sang canh tác hữu cơ hoặc canh tác sinh thái chẳng hạn, hoặc là các doanh nghiệp chế biến các sản phẩm hữu cơ sinh thái đấy và có truy xuất được nguồn gốc sản phẩm, từ đó tạo ra cái giá trị cho sản phẩm và tạo sự yên tâm của người tiêu dùng đối với cái sản phẩm đó. Minh bạch và trách nhiệm là những yếu tố không thể thiếu để tạo nên tính bền vững cho hệ thống thực phẩm, và hy vọng rằng cái mối liên kết giữa người nông dân, doanh nghiệp và với những người tiêu dùng sẽ bền chặt hơn nữa, để chúng ta có những cái sản phẩm không chỉ tiêu thụ trong nước mà còn có thể vươn tầm ra thế giới. Vâng, rất cảm ơn anh Tùng đã đến tham dự chương trình ngày hôm nay và đã chia sẻ những thông tin rất hữu ích với bà con nông dân. Hy vọng rằng những thông tin mà hôm nay chúng tôi cung cấp đã đem tới cho quý vị và bà con thật nhiều những kinh nghiệm hay, những bài học bổ ích để có thể ứng dụng vào đời sống sản xuất nông nghiệp của mình một cách hiệu quả.
sẽ còn rất nhiều những câu chuyện thú vị khác mà chúng tôi sẽ truyền tải tới quý vị và bà con trong những chương trình Bạn của Nhà nông tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại!